Hello, cô chào các bạn nhỏ nha. So now let's review the vocabulary that you learned previously. Bây giờ các em sẽ ôn tập lại những cái từ vựng buổi trước các bạn đã học nhá. Okay, listen and repeat after me. Okay, mum, mum. This is my mum. Dad, dad. This is my dad. Brother, brother. This is my brother. Brother. Sister. Sister. This is my sister. Grandpa. Grandpa. This is my grandpa. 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 This is my grandpa. Grandma. Grandma. This is my grandma. Aunt, aunt. This is my aunt. Uncle, uncle. This is my uncle. Cousin, cousin. This is my cousin. Ok, các bạn hãy dừng video của cô và tự đọc lại tất cả các từ trên màn hình nhé. Mom, dad, brother, sister, grandpa, grandma, grandpa, aunt, uncle, cousin. Chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập lại các tính từ chỉ về màu sắc cũng như là kiểu dáng của tóc các bạn nhé. Long, long. Short, short. Curly, curly. Straight, straight. Brown, brown. Black, black, black. White, white, white. Again, one more time. Listen and repeat after me. Long, short, curly, straight, straight, brown, black, white. Okay? This is Rosie's mom. She's got curly hair. This is Rosie's mom. She's got curly hair. This is Rosie's dad. He's got short hair. Now let's practice the sentence patterns. Ask and answer. Hello, how are you? I'm fine, thank you. What's your name? My name's... How old are you? I'm... Tự các bạn luyện đặt câu hỏi và câu trả lời về thông tin của chính bản thân mình nhé. Ok, nào chúng ta sẽ cùng nhau ôn tập lại cấu trúc giới thiệu bạn nào. This is my friend. This is my friend. His name's James. His name's James. He's 9. He's 9. This is my friend. Her name is... She is... Ok, các bạn hãy nghe video của cô giáo nhiều lần và chúng ta sẽ luyện tập ghi âm và trả bài cho cô giáo nha. See you tomorrow. Hẹn gặp lại các em vào chiều mai nha. Bye bye.